Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, cô đang đứng ngoài sân tưới nước cho khu vườn nhỏ của mình. Ánh nắng buổi sáng đã bắt đầu trải xuống những luống rau. Những giọt nước từ tay Sakina rơi xuống nền đất khô, thấm dần quanh gốc bí, gốc ớt và những cây hướng dương đang cố vươn lên giữa cái nóng mùa hè. Với Sakina, khu vườn này không chỉ là nơi trồng rau. Nó là công sức của cô. Là hy vọng rằng mẹ con cô sẽ có thêm rau, thêm quả, thêm một chút thực phẩm từ chính đôi tay mình làm ra. Sakina vừa quay sang hỏi nhiếp ảnh gia. Trước khi anh đến, tôi và Hakan đã ăn sáng rồi. Anh đã ăn sáng chưa? Nhiếp ảnh gia nói rằng anh đã ăn trước khi đến. Nghe vậy, Sakina tiếp tục công việc của mình. Dù trong lòng đang có nhiều chuyện phải lo, cô vẫn luôn giữ thói quen quan tâm đến người bên cạnh bằng những câu hỏi giản dị như thế. Một lúc sau, Sakina nói với nhiếp ảnh gia rằng Code vừa gọi điện cho cô. Code nói có việc cần giải quyết với Sakina. Vì vậy, hôm nay Sakina phải vào thành phố một chuyến. Theo lời Code, Sakina cần ký một văn bản để có thể nhận lại phần đất ở ngoài sân. Nghe đến chuyện giấy tờ đất đai, Sakina không thể xem nhẹ. Bởi phần đất ấy có thể là cơ hội quan trọng để cô giữ lại một nơi thuộc về mình. Căn nhà cũ đã bị Karim bán. Thời gian để mẹ con cô dọn đi không còn nhiều. Nếu có thể nhận lại phần đất ngoài sân bằng giấy tờ rõ ràng, có dấu xác nhận, có thủ tục hợp pháp, thì đó sẽ là một bước rất lớn trong hành trình xây mái nhà mới cho các con. Sau đó, Sakina bước ra ngoài sân, nhìn lại khu vườn rồi nói với nhiếp ảnh gia. Nhân tiện vào thành phố, tôi muốn mang một quả bí đến cho người chuyên về cây trồng xem thử. Đợi đến khi tất cả bí đều bị sâu rồi mới hái, thì chẳng còn ích gì với tôi nữa. Hoa hướng dương cũng bị cong xuống rồi. Trong giọng nói của Sakina có sự lo lắng rất rõ. Những cây bí mà cô chăm sóc bấy lâu nay bắt đầu bị sâu bệnh. Có quả vừa lớn lên đã hỏng từ bên trong. Có cây chưa kịp cho thu hoạch đã khiến cô phải buồn lòng. Hoa hướng dương ngoài sân cũng không còn đứng thẳng như trước. Những thân cây cong xuống dưới sức gió và cái nắng khắc nghiệt. Sakina không muốn chỉ đứng nhìn khu vườn dần hư hại. Bởi mỗi cây trong vườn đều là công sức mà cô đã gửi vào đó. Là hy vọng rằng một lúc nào đó, Sakina có thể hái quả mang vào bếp, nấu cho Hakan và các con một bữa ăn từ chính khu vườn của mình. Vì vậy, cô quyết định mang mẫu cây bị sâu lên thành phố để hỏi người có kinh nghiệm. Sau khi chuẩn bị xong, Sakina lên đường. Cô cũng tranh thủ mang theo bình ga đã hết để đi đổi. Cuộc sống của Sakina luôn là như vậy. Một chuyến đi vào thành phố không bao giờ chỉ có một việc. Có thể còn mua thêm vài món cần thiết cho Hakan nếu còn thời gian. Nên mỗi chuyến đi, Sakina đều cố gắng làm được nhiều việc nhất có thể. Một lúc sau, Sakina lên xe của người tài xế quen thuộc. Chiếc xe rời khỏi căn nhà nhỏ, chạy về phía thành phố. Sakina ôm Hakan trong lòng, mắt vẫn hướng về phía trước. Có lẽ trong tâm trí cô lúc ấy là rất nhiều câu hỏi, nhưng dù còn nhiều điều chưa chắc chắn, Sakina vẫn phải đi. Bởi nếu cô không tự tìm cách, sẽ không ai có thể làm thay cho mẹ con cô. Đến thành phố, Sakina ghé vào một cửa hàng chuyên bán thuốc và vật tư cho cây trồng. Cô bế Hakan bước vào trong. Vừa gặp chủ cửa hàng, Sakina liền đưa cho ông xem những mẫu cây đã bị sâu. Người chủ cửa hàng cầm lên quan sát thật kỹ. Ông xem phần lá, xem phần quả bị hỏng, rồi giải thích với Sakina rằng cây bí đã bị sâu tấn công và nếu không xử lý kịp, những cây khác trong vườn cũng có thể bị ảnh hưởng. Ông nói với Sakina rằng mình sẽ đưa cho cô một loại thuốc trừ sâu có mùi hơi hắc. Theo lời ông, cứ 7 ngày Sakina cần phun cho cây một lần. Vì bí đã bị sâu, nên không chỉ những cây bí mà cả khu vườn cũng cần được chăm sóc cẩn thận. Nghe vậy, Sakina chăm chú lắng nghe. Bởi cô không muốn làm sai. Cô biết nếu dùng không đúng cách, cây có thể không khỏi. Mà nếu chậm trễ, công sức nhiều ngày của cô có thể mất hết. Người chủ cửa hàng đi tìm thuốc. Một lúc sau, ông quay lại với 2 loại thuốc khác nhau. Ông nói, dùng cả 2 loại này. Tôi cũng đã viết cách sử dụng trên giấy cho cô rồi. Hãy gom tất cả những quả đã bị sâu lại. Ông tiếp tục dặn Sakina phải phun đều cho cả khu vườn. Theo hướng dẫn của ông, 2 loại thuốc có thể được pha với nước rồi sử dụng cho cây. Chủ cửa hàng cũng nhắc rằng nếu làm đúng như lời dặn, sau một thời gian, khu vườn có thể giảm sâu bệnh và cây sẽ có cơ hội khỏe lại.
Sakina nhìn những lọ thuốc. Có lẽ trong lòng cô vẫn còn lo. Bởi khu vườn ấy không chỉ là rau quả. Nó là một phần cuộc sống mà cô đang cố giữ lại giữa rất nhiều biến động. Và muốn Hakan sau này có thể lớn lên trong một khoảng sân có cây cối, có tiếng gà, có những mùa thu hoạch nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Rời khỏi cửa hàng, Sakina lại tiếp tục hành trình trong thành phố. Trên tay cô là thuốc cho cây. Trong lòng là hy vọng rằng khu vườn của mình vẫn còn có thể cứu được. Cuộc sống của Sakina chưa bao giờ nhẹ nhàng. Nhưng mỗi ngày, cô vẫn cố làm thêm một việc. Bằng sự kiên nhẫn, tình yêu thương và một niềm hy vọng chưa bao giờ tắt. Sau khi mua xong mọi thứ trong thành phố, Sakina tiếp tục lên đường đến nhà Code. Khi xe dừng trước cửa nhà Code, Sakina bước xuống. Cô đi đến trước cánh cửa rồi gõ nhẹ. Một lúc sau, Code bước ra. Cô chào Sakina, rồi mời cô vào nhà. Không khí lúc đó có vẻ bình thường. Nhưng chỉ vài câu nói sau, mọi thứ đã trở nên nặng nề. Code nói, tôi đã nói chuyện với Karim rồi. Anh ấy mang theo một văn bản. Chúng ta vào trong ký nhé. Karim đồng ý giao đất cho cô, nhưng có một điều kiện. Cô phải giao Hakan cho Ali. Cô thấy như vậy có công bằng không? Nghe đến đó, Sakina gần như sững lại. Cô đáp ngay, không công bằng. Nếu cô nói qua điện thoại rằng điều kiện của Karim là như vậy, thì tôi đã không đến đây. Với Sakina, mảnh đất ấy rất quan trọng. Nhưng dù mảnh đất đó có quan trọng đến đâu, nó cũng không thể đem ra đánh đổi bằng Hakan. Sakina nói tiếp, Karim đồng ý giao đất cho tôi, nhưng lại kèm theo một điều kiện vô lý. Ngay cả một người mẹ cũng không thể chấp nhận yêu cầu đó của Karim. Code cố giải thích. Cô nói rằng khi đến gặp Karim, chính anh ta đã đưa ra điều kiện ấy. Cô cũng đã nói rõ với Karim rằng nếu phải tách Hakan khỏi mẹ, Sakina sẽ không bao giờ ký loại giấy tờ như vậy. Nhưng với Sakina, nghe đến đó đã đủ. Cô hiểu Karim vẫn không thay đổi. Sakina nói, nếu vậy, chẳng khác nào tôi lại đưa con của Karim đến, rồi Karim sẽ tiếp tục kiếm chuyện. Mảnh đất đó không đáng giá đến mức tôi phải đánh đổi như vậy. Đất là của anh ta, nhưng tôi tuyệt đối không để Hakan rời xa mình. Bởi với cô, Hakan không phải một điều kiện để thương lượng. Cậu bé là máu thịt của cô. Sakina nói, tại sao Karim có thể đưa ra điều kiện như thế? Karim đã dùng thủ đoạn để chiếm đất của tôi. Như vậy là không công bằng. Code nhìn Sakina, rồi nói rằng cô sẽ tiếp tục nói chuyện lại với Karim. Cô mời Sakina ngồi xuống, bảo Sakina hãy bình tĩnh nghe mình giải thích. Nhưng Sakina đã không còn muốn ở lại. Cô nói, không, tôi phải đi. Tôi còn có việc phải làm. Tôi không còn gì để nói với Karim nữa. Tôi không cần mảnh đất đó nữa. Sakina nhìn Code rồi hỏi, sao cô cứ nhất định bắt tôi ở lại? Hay cô và Karim còn có kế hoạch gì khác? Code lập tức phủ nhận. Cô nói mục đích của mình chỉ là muốn giúp Sakina. Cô cũng hiểu Karim không thể chăm sóc tốt cho các con của Sakina. Rồi Code đề nghị cứ để Karim bán đất cho người khác, sau đó hai người sẽ cùng tìm người mua để thương lượng mua lại mảnh đất. Nhưng Sakina không còn muốn nghe thêm. Cô nói, tôi không quan tâm. Vấn đề của Karim không phải việc của tôi. Chăm sóc con cái là trách nhiệm của anh ta. Điều Sakina muốn không chỉ là đất. Điều cô thật sự muốn là Karim giao các con lại cho cô mãi mãi. Để anh ta đừng tiếp tục xuất hiện trong cuộc sống của mẹ con cô nữa. Cô nhắc lại chiều hôm qua khi các con được ở bên mình. Chỉ vài tiếng ngắn ngủi thôi, nhưng cũng đủ khiến Sakina hiểu rằng các con cần mẹ đến nhường nào. Cô nói với Code, hãy nói với Karim rằng Sakina sẽ không bao giờ chấp nhận đề nghị của anh ta. Code vẫn nói rằng cô sẽ nhắc lại một lần nữa. Rằng trước khi nói với Sakina, cô cũng đã nói với Karim rằng Sakina sẽ không bao giờ đồng ý điều kiện ấy. Nhưng Sakina lắc đầu. Cô không cần phải nói thêm với anh ta đâu. Cô không thể làm anh ta đổi ý.
anh ta sẽ không thay đổi đâu. Trong cơn tổn thương và bất lực, Sakina nói Karim không đáng để cô tiếp tục nói chuyện tử tế. Sau đó, Sakina tạm biệt Code. Cô quay lưng rời khỏi căn nhà ấy. Bước chân của cô có thể nặng nề, nhưng quyết định trong lòng lại vô cùng rõ ràng. Sakina có thể mất đất, nhưng cô sẽ không đánh đổi Hakan, không đánh đổi tình mẫu tử, và càng không để Karim dùng nỗi sợ của một người mẹ để ép cô cúi đầu thêm một lần nào nữa. Về đến nhà, Sakina bế Hakan xuống xe, rồi mang bình ga vừa đổi vào trong. Sau một buổi đi lại giữa thành phố, gặp Code, nghe điều kiện vô lý từ Karim, rồi phải quay về với trái tim nặng trĩu. Vừa bước vào nhà, cô nhìn Hakan rồi khẽ nói: "Con trai của mẹ, hôm nay mẹ buồn quá. Đợi mẹ pha sữa cho con nhé." Câu nói ấy nghe nhẹ thôi, nhưng trong đó là cả một nỗi đau mà Sakina không biết phải giấu vào đâu. Cô tức giận vì Karim vẫn tiếp tục dùng những điều kiện để ép cô. Và buồn hơn cả là một người cha như Karim lại có thể nghĩ đến chuyện bắt một người mẹ phải rời xa con mình để đổi lấy đất. Sakina nói với nhiếp ảnh gia rằng cô sẽ không bao giờ rời khỏi Hakan. Với cô, Hakan không phải một điều kiện để thương lượng, không phải món đồ có thể đem ra đánh đổi. Cậu bé là tất cả những gì cô đang có trong tay. Là đứa con nhỏ mà cô đã chăm từng bữa sữa, từng giấc ngủ, từng lần ốm đau. Dù Karim có đưa ra bất kỳ lời đề nghị nào, Sakina cũng không thể chấp nhận. Bởi có những thứ mất đi còn có thể tìm cách xây lại. Nhưng tình mẫu tử thì không. Một mảnh đất có thể mua lại bằng tiền, còn Hakan là tài sản vô giá mà Sakina sẽ giữ bằng cả cuộc đời mình. Một lúc sau, Sakina bước ra khu vườn. Cô không cho phép bản thân ngồi yên quá lâu trong nỗi buồn. Bởi ngoài kia, cây cối vẫn cần được chăm sóc. Những quả bí bị sâu vẫn phải được gom bỏ đi. Nếu để chúng lại, sâu bệnh có thể tiếp tục lan sang những cây khác. Sakina cúi xuống kiểm tra từng quả. Quả nào bị sâu, cô nhặt riêng. Quả nào còn khỏe, cô giữ lại cẩn thận. Vừa làm, Sakina vừa nói rằng nếu những quả bí này lớn lên bình thường, mỗi quả có thể nặng hơn 20 kg. Trong lời nói ấy có chút tiếc nuối, bởi những quả bí đó không tự nhiên mà có. Chúng lớn lên từ nước tưới mỗi ngày, từ bàn tay Sakina nhổ cỏ, chăm gốc, che chắn trước gió nóng và cái nắng mùa hè. Một quả bí bị sâu không chỉ là mất một phần rau quả, mà còn là mất đi công sức của biết bao ngày chờ đợi. Sau đó, Sakina bắt đầu pha thuốc trừ sâu. Cô lấy nước, rồi cho thuốc vào bình theo đúng tỷ lệ mà người chủ cửa hàng đã dặn. Cẩn thận khuấy đều từng chút một. Đúng như lời người bán hàng đã nói, loại thuốc này thật sự có mùi rất nặng. Mùi hắc khó chịu lập tức bốc lên. Nhưng Sakina vẫn phải làm. Nếu muốn cứu khu vườn, cô phải phun thuốc đúng lúc, đúng cách, đều khắp các luống cây. Sakina mang bình thuốc ra ngoài, bắt đầu phun quanh khu vườn. Từ những gốc bí, những luống rau, đến các cây đang có nguy cơ bị sâu bệnh lan sang. Cô đi chậm rãi, quan sát kỹ từng góc nhỏ. Việc trồng cây chưa bao giờ đơn giản. Không phải chỉ gieo hạt xuống đất, tưới nước mỗi ngày là cây sẽ tự lớn lên xanh tốt. Muốn cây phát triển, người trồng phải hiểu đất, hiểu nước, hiểu sâu bệnh, hiểu thời tiết. Phải biết lúc nào nên tưới, lúc nào cần phun thuốc, lúc nào phải bỏ đi những quả đã hỏng để cứu phần còn lại. Có lẽ vì vậy mà người xưa mới nói, ăn quả nhớ kẻ trồng cây. Câu nói ấy quả thật không sai. Bởi phía sau mỗi loại rau, mỗi trái bí, mỗi quả ớt được đặt lên mâm cơm, là mồ hôi, là sự kiên nhẫn, là những ngày người trồng cây cúi mình giữa nắng gió để chăm sóc từng gốc nhỏ. Với Sakina, khu vườn này còn có ý nghĩa nhiều hơn thế. Nó là niềm hy vọng. Sau khi phun thuốc xong, Sakina gom rau rửa sạch, cắt nhỏ rồi mang ra cho đàn gà ăn. Đàn gà chạy đến quanh ríu rít mổ từng phần rau trên nền đất. Rồi cô kiểm tra ổ gà và lấy những quả trứng mà đàn gà đã đẻ trong ngày. Những quả trứng nhỏ được Sakina nâng lên cẩn thận. Đó là một phần thức ăn cho gia đình. Cũng là kết quả từ sự chăm sóc mà cô dành cho đàn gà mỗi ngày. Sau đó, Sakina quay vào nhà để dọn dẹp căn phòng. Đây gần như là công việc lặp lại mỗi ngày của cô. Quét nhà, sắp xếp đồ đạc, giữ cho nơi Hakan bò, ngủ và chơi luôn sạch sẽ. Dù mệt, dù trong lòng còn buồn vì chuyện của Karim,
Sakina vẫn không bỏ qua những việc nhỏ ấy. Bởi cô biết, một căn nhà sạch sẽ cũng là cách bảo vệ con trai khỏi côn trùng, bụi bẩn và những nguy hiểm quanh nơi ở. Dọn dẹp xong, Sakina bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Hôm nay chỉ là một bữa ăn đơn giản. Món trứng xào cà chua quen thuộc, ăn kèm với bánh mì mỏng. Không phải món ăn sang trọng, nhưng đó là hương vị đã đi cùng Sakina qua nhiều năm tháng. Một món ăn nhanh, dễ làm, vừa đủ để mẹ con cô có thêm sức sau một ngày nhiều việc. Đến giờ ăn, Sakina cho Hakan ngồi gần mình. Cậu bé bây giờ đã có thể bắt đầu ăn dặm. Nhưng Sakina vẫn chỉ cho con ăn rất ít. Từng chút một, từng miếng nhỏ. Cô muốn Hakan làm quen dần, không vội vàng, không ép con ăn quá nhiều. Hakan ngoan ngoãn ở bên mẹ. Ánh mắt cậu bé lúc nào cũng hướng về Sakina, như chỉ cần có mẹ cạnh bên là mọi thứ đều trở nên an toàn. Nhìn Hakan như vậy, lòng Sakina lại nghẹn lại. Làm sao cô có thể rời xa con trai mình? Làm sao cô có thể chấp nhận bất kỳ điều kiện nào khiến Hakan phải xa mẹ? Vì thế, dù Karim có dùng mảnh đất, dùng giấy tờ, dùng bất cứ lời hứa nào để ép buộc, Sakina cũng sẽ không chấp nhận. Bởi với cô, Hakan không phải thứ để đổi lấy một nơi ở. Hakan chính là nơi trái tim cô thuộc về. Là lý do cô còn tiếp tục cố gắng. Là tài sản vô giá mà dù có mất đi bao nhiêu thứ trong đời, Sakina vẫn nhất định giữ lại bằng tất cả tình yêu của một người mẹ.